compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính Đại Đức Tăng Thinh, vì thứ Pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thiên chiến diệu Pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạt lạc, tương chứng vô sanh. Homage of the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye A La Hơ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đát Tha Tô Ya Đà Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang shen she wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, the Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Shamini, all good new advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Sát, Liu Tzu, Sư Phụ Sang人, 各位沙弥尼，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, kính thưa sư phụ, kính thưa cô, kính thưa quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 4th of February 2012. We are gathered in Rosemead to lecture on the Vajra Sutra. We are on slide 65, talking about Buddhas. We begin to go into the sutra text now, and we are discussing the term Buddha here. Bắt đầu phần kinh, phần chính văn, nói về Đức Phật. Buddha stands for the enlightened one. Phật là cái danh từ có nghĩa là cái đấng giác ngộ. And when you talk about enlightenment, there's outer enlightenment and there's inner enlightenment. Bàn về cái giác ngộ thì có cái giác ngộ ở ngoài và cái giác ngộ ở trong, nội ngộ và ngoại ngộ. Ngoại giác và nội giác. Okay? The outer enlightenment pertains to the fact that when you look outside, everything is empty. Ngoại giác có nghĩa là nhìn ra ngoài, bất cứ cái gì nó đều là không. Meaning in particular, cái người mà giác ngộ mà có cái ngoại giác đó, they do not see people's flaws. Họ không thấy cái sơ khuyết người khác. Okay? And furthermore, they are not defiled by the six dusts. Và hơn nữa, cái người mà có ngoại giác, người ta không bị 6 cái lục trần,
6 cái trần đó nó làm ội. Alright? Any questions? Ai thắc mắc về chuyện này không? Yes. What level being has outer enlightenment? Cái đấng nào là có cái ngoại giác? Okay. The Buddhas and the Bodhisattvas have outer enlightenment. Các chư Phật và chư Bồ Tát đã đắc được ngoại giác. Okay? Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? What does it mean? There are 3 aspects here. Cái ngoại giác nó có 3 cái khía cạnh. Okay, and we should go over them a little bit. Okay. Number 1, cái ngoại giác nó có 3 cái khía cạnh mới gọi là ngoại giác. Okay. The first one says the dharmas are empty. Plus, not see people's flaws. Plus, number 3, not defiled by the 6 dust. Cái ngoại giác nó có 3 cái khía cạnh mà you have to pay attention to. Okay, có 3 khía cạnh mà phải để ý tới. Thứ nhất là thấy tất cả những cái gì quý vị thấy ở ngoài đó đều là không. Whatever you see outside is all empty. Number 2, you do not see people's flaws. And number 3, you are not defiled by the external environment. Okay. Does this apply to any of you? Có ai có tới trình độ này chưa? Giơ tay cho chúng tôi biết. Please raise your hand. 如今你这么样，你真了这个境界没有？He says that I just don't want to boast. She doesn't want to brag about it. She doesn't want to tell people about it. Yes? Anyone else has certified at this state? Please let us know. Okay, this is an important part. That's why I took the time to elaborate a little bit for you, so give you an idea. Because most of the Vajra's true explanations, they gloss over these concepts. So we figure that our small contribution to this particular sutra is that we elaborate on these concepts a little bit more than the typical explanation of this sutra. Thường những cái chú thích đó, không giảng về những cái phần này, thành chúng tôi cố ý giảng thêm để nó nới rộng ra cái chiều sâu của cái kinh này mà trước giờ chưa có. So this is a small contribution from our temple to the understanding of Mahayana. Đây là cái sự cống hiến nhỏ nhỏ của cái đại chúng của cái chùa này. Okay. Ngoại giác là to the outer enlightenment. Okay. They see that. Let me do it in Vietnamese for those, because this is important. I want everyone to understand. Không thấy
Okay. Okay, I explained this in Vietnamese as well, so that now everyone knows. Okay, giảng cho quý vị rõ ràng cái phần này cho tất cả buổi tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Hoa đều thấy rõ ràng. Okay, this is the so you say what does it mean when you see that the dharma is empty? Thứ nhất, cái ngoại giác. Tại sao nói cái pháp không nghĩa là sao? What does it mean to see dharma as empty? Anyone? See, if you answer all these, you're able to answer these three questions properly, then you have outer enlightenment. Nếu người nào trả lời hết ba cái phần này mà đúng, thì mỗi người có quyền trả lời. So I'm hoping you will contribute your answers, okay? Because you give the right answers, I will certify you have outer enlightenment. How's that? Ngày hôm nay thầy sẽ cho lon cho quý vị, sẽ cho cái bằng chứng nhận quý vị là được ngoại giác, hả? Hay là nội giác? Okay? Is that a deal? Think about it thoroughly, okay? Please think about it. Especially John. I know John is after degrees now. He collects degrees and knowledge. Okay. What does it mean? What does it mean to see that dharma is empty? Pháp không nghĩa là sao? What does it mean? Anyone, please. Carol, I know Carol wants this degree here. See, I know she's ready for it already. Nói là mình không chấp vào cái gì hết. Absolutely. You agree? 1 out of 3. Keep it up. Cô nói là mình không chấp vào bất cứ một cái gì hết. Okay? Meaning that it's okay to lose to your ex-husband. Chẳng hạn như mình không chấp gì hết, có nghĩa là mình thua chồng cũ mình, không sao hết. Is that correct? You buy that? Anyone else wants to add? Kim Điền, what does it mean you're not attached to anything? Can you share your insight for us, please? Hỏi cái cô Kim Điền, cô muốn cống hiến gì không? Carol agrees that it's perfectly okay now for me to lose to my ex-husband. I'm not talking about her in particular. I'm just throwing out names, of course. Okay, tôi chỉ nói tên vậy thôi chứ không nói chỉ ai hết. Okay, Kim Điền, what does it mean to you? You're not even married. You're kidding. Kim Điền refuses to say. She says, I had the same. I'm the same as Carol. I said, no, you're not even married. I don't believe you. What did she say? Nói gì? Or she says, it's okay not to be married. Very good. Excellent. Yes, Tex. What does it mean to you? Yes. You're thinking. It's no good. Okay. Quickly. Don't think. He's still thinking. Quảng Ngân, pháp không nghĩa là gì? Đừng có suy nghĩ. Pháp không nghĩa là gì? Đối với Quảng Ngân, xả cái gì được? This is what it means. The reason I ask you a question is that, Kim Điền cheated a little bit because she used humor. She humors me, but I accept it. Okay? It means that I look at you, I know that none of you can claim the old dharma is empty. Am I correct? Raise your hand. Ai dám nói? John, you bragging. Tôi nói cái này
không ai có thể dám nói với tôi rằng là họ có thể nhìn tất cả pháp là không. Tôi không tin chuyện đó. Because I know where you are. Tôi biết tất cả quý vị, trình độ quý vị tất cả ngày hôm nay. All of you visible beings present today, I know where you are. Okay, I know exactly where you are. Okay, you can try to fool me all you want, but I'm not. I know exactly where you are. Okay, so I know that you cannot possibly claim that all dharmas are empty. Okay, but my question to you means that at this point in time here, do you realize what you cannot see as empty? That's what the question means. Is it clear? Okay. Tôi biết quý vị, tất cả quý vị ngày hôm nay mà có mặt ngày hôm nay, mà những vị mà có thân có xác ngày hôm nay của cái pháp hội này, thấy thầy nói cẩn thận không? Thầy không nói mấy người kia, nói quý vị thôi. Okay. Tôi biết trình độ quý vị. Tại tôi biết cái trình độ quý vị chưa có thể nào thấy được cái pháp là không. Không cách nào quý vị thấy pháp là không hết. Tôi biết cái chuyện đó. Thành cái câu hỏi quý vị là nếu như quý vị thấy được cái pháp là không, chưa được quý vị thấy pháp là không á, có nghĩa là hiện bây giờ có một cái mà quý vị không thể nào thấy không được là cái gì? Thì có người nói á, mình không biết tên là ai đó, có người nói á, là con phải thắng chồng cũ con. Okay? Tức có nghĩa là không thể nào chịu thua được. Okay? Không thể nào chịu thua người ta được. Cái đó không chấp nhận được. Thành là cái thắng với thua là chưa phải là không. See? You understand? Yes. No, this refers to everything. Everything. Yes, everything you can think of. All dharmas are empty. That's the fourth contemplation. Consider all dharmas without a self, right? No, all dharmas are empty. Yes. All dharmas are empty. Okay? So, since I know you cannot possibly see all dharmas are empty, so I'm asking you, what is that right now? You cannot see, you cannot let go. You cannot see it's empty, meaning you cannot let go. Okay? This is how you get started. Quý vị muốn tới cái chỗ mà thấy tất cả pháp đó là không á, rồi quý vị có thể bỏ cái mà cái giờ quý vị thấy mà không thể không được, bỏ từng cái. You cannot get there to see all dharmas are empty until you start letting go of what you cannot let go right now. Okay? And for me and for some people, it's about winning. Cá nhân tôi có một vài người nào đó là không thể nào chịu thua được. I know Xiển Khai looks at me and says, this monk here, he's not gonna back down. Cái cô này cô nghĩ tôi là ông thầy này không bao giờ nhường ai đâu. She knows it by now. Bây giờ cô tin tưởng, she's convinced that this monk here, if you challenge him, he ain't gonna back down. Phải không cô Hiền Khai? Touché. So I said that, but for example, this particular Shamini is not even a bhikshuni, okay? Mind you. This Shamini is convinced that I will not back down. I cannot lose. I refuse to lose. And so in particular, if you challenge me, I will never back down. So I asked her, is that accurate? She says, is it accurate? I said, you got me. So we all in the same boat. Chúng ta đều giống nhau hết. We don't see dharma as empty. Mình đều không thấy các pháp là không. Let's face it. Okay? So I admit, tôi chấp nhận. I will not back down. Tôi không nhất định, tôi không nhường. Okay, I must win. How about you, Tex? What can you let go right now? What can I let go of? Yes. Your children. Con cái. Bỏ không được. How about you, young man? You cannot let go. What you cannot see is empty. Mình không thể nào thấy không được. Yes. The body. Cái thân không thể bỏ nó được.
You know why? Because I go to Whole Foods, I buy the wholesome foods, and I nourish my body, and I take care of my body, make sure that I get enough nutrition, I get enough sleep, that my skin is fine. And then when I go out to lunch with Master, that people look at me and say, oh, how can a monk go out to lunch with a nice looking chick like that? It's not fair. Okay, right? Okay. You see the point here, folks? I'm not going to go around and embarrass you anymore. The point here is that, my message to you is that, when you listen to Dharma, tôi nói quý vị nghe, khi quý vị nghe Pháp đó, cái Pháp đó, nó để quý vị tự xét. It's for you to do introspection. If I talk about Dharma not empty, that means what is that you can't let go right now? Hiện bây giờ mình không thể bỏ là cái gì? Tại cái đó là không thể nào không được. Okay? Kim, what can't you let go right now? See, she's thinking. No, the one thing that comes to mind right away, what is it? Your husband. See? Dễ sợ không? Okay. You have to face that. Mình phải dám nhìn nó. You have to be able to face it before you can let go. Và mình phải dám nhìn cái mình không thể xả được. Mình mới có cái cơ hội mà xả nó được. If you cannot let go, then you are, in other words, allowing yourself to suffer because you cannot let go. Nếu chúng ta không có thể xả được, là chúng ta từ cho phép chịu khổ sở vì không chịu xả. You realize that? Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Number 2. Chuyện thứ nhì. You do not look at people's flaws. Không nhìn tới cái lỗi lầm người khác. Có ai muốn nói gì không? Anyone wants to make a comment about this? You don't look at people's flaws. Nhập lạc. She has a story. She's prepared. đợi tiếng cái chuyện nó có hấp dẫn lắm, thành phải dịch ra tiếng Anh. I ask her for her permission to interrupt her because I know this story is so juicy. I don't want you to wait for too long. I want you to be involved. She says she prepared a story. She says that there is the famous Chan monk. He's very well known,
and he's very wise, and he gives advices in a very strange way. When you ask him something, he only says 2 words. Okay, and there is a couple of lovers, a young lady and her lover, and they get romantically involved, and therefore she's was knocked up. Why are you not your head, Tex? Huh? Oh. Tôi kể tới cái chuyện mà cô này có mang thai, ông kia ông gật đầu, tôi nói ủa sao ông gật đầu gì kỳ dữ vậy? So she informed her lover, of course, so they talked about it, and so the lover decided to run away. Okay, they desert her, and she wanted to run away too, but the fetus does not want to run away, so but it keeps on growing. That's where it stands. Kể tiếp đi. Dạ, Di Đà Phật. Thì cô này cổ có bào cổ, cái bào cổ càng ngày càng lớn thì cha mẹ biết mới hỏi cổ. Thì ở gần làng của cổ thì có vị thiền sư đó, người Nhật, mà ổng chuyên môn là chỉ ngồi thiền suốt ngày. Rồi ổng gia đình cổ cũng có qua lại, cổ cũng hay, thành ra cổ không biết ai cổ chỉ đại ông đó. Ông chỉ thế là cả gia đình mới đến nói vị thiền sư đó, nói là qua lại là cũng như là rất là kính nể ổng, rồi cúng dường cho ổng, mà sao bây giờ con gái lui tới bây giờ có bầu như vậy. Ông thiền nói sư cũng tôi tưởng cúng con gái cho tôi luôn nữa chứ. Có phải có như vậy không? Hả? Ông không nói trả lời như vậy hả? Không, ổng lúc nào ổng cũng trả lời 2 tiếng, ổng nói vậy hả? Lời bắn ổng cũng nói vậy thế à. Rồi cái nói ổng lấy con gái có bầu, ổng cũng nói thế à. Rồi cái mắng giết ổng cái gì ổng cũng trả lời chỉ 2 từ thế à. Vậy hả thôi. Rồi tới khi cô gái sanh đứa con ra, gia đình mới bắt cổ phải đem đến trả cho thiền sư đó, rồi bưng tới bồng tới chỗ thiền sư nói con ông trả ông nào, ổng cũng nói thế à. Rồi cái 3 năm sau thiền sư cũng nuôi đứa bé, chịu cực khổ nuôi đứa bé đến 3 năm, đứa được 3 tuổi. Đứa bé rất là đẹp trai, thằng trai đó, bé trai, bụ bẫm rồi dễ thương lắm. Thì thấy gia đình cô gái cũng nguội lạnh hết rồi, cái cô gái anh chàng kia thì làm cũng hơi khá giả rồi, cái cô này mới kêu anh chàng đó trở về. Rồi anh chàng nó cũng chịu về, chịu đi nhìn con. Rồi mới thú thật với gia đình, cả gia đình mới đến mà lại sám hối với ông thiền sư đó, rồi xin thiền sư sám hối, rồi nói là mà chịu lỗi hết này kia. Ông thiền sư từ đầu cuối cũng thế à. Thế nè, nghĩ quan cho thầy cũng nói thế à. Rồi nói dạ thôi bây giờ xin sám hối thầy cũng nói thế à. Nếu bây giờ thầy cho con xin cháu trở về nuôi, nói thế à. Rồi câu chuyện nhiều hết. Không có biện bạch, không nói không gì, không thấy lỗi ai, không thấy nói gì hết, chỉ là thế à. Chuyện tới đâu cũng thế à hết. Và rất là vui, rất là an nhiên tự tại, không muốn nói lời thứ ba nào hết, chỉ 2 từ thế à. So continuing the story, so her belly keeps on growing and growing. So since it became so visible, her parents found out. So they asked her, "What's the matter with you?" She has confessed, and so they realize that she's expecting. So they ask her, "Who's the father?" And she pointed to the Chan monk, okay, and says, "He's the father." So the family came to the Chan master, and said, "How could you? We come and make offerings to you. We take care of you. We venerate you.
and how and we're a good family. She's a good girl. How could you do this? The monk's response is, oh really? Did you you know she about to give birth? He said, oh, you really? So whatever, they said, of course I embellished a little bit because the Vietnamese like the different. I don't remember what she said exactly. So he said, you realize, this is, you're breaking a precept. Oh really? You realize that we could sue you for this. So, oh really? So he keeps on. All he does is answering. His answer is always, oh really, oh really, oh really. Okay, and so so I added. I said, if I were him, I would have said. So the family says, how could you? We're so faithful to you, and you realize that you destroying the faith of your followers. You would answer, oh really? I said, my answer would be, and I thought you were offering her to me too. Text. I'm so embarrassed. You see, Randy doesn't find it funny at all. So the guy kept on saying, all he does, whatever they ask him, whatever they tell him, whatever accusations they threw at him, he would simply say, oh really, oh really. So the young lady gave birth to a child. They gave it to the Chan monk to rear him. So he spent 3 years raising the child, and he suffered a lot with the child, with a lot of embarrassment, a lot of hardship, because with his bad reputation, no one ever came anymore and to support him or bound him even. But he labored away and raised the child. Okay, and by the age of 3, the real father was doing well. His business is doing well. So the young lady came and saw him and asked him to recognize the child, and he agreed. So they came to the Chan monk and confessed, and said, and they told him, we're very sorry. We're sorry. We are really. He's really the father. You are not. So they proclaimed, and so the monk responded, "Oh, really?" So that's the monk's response to everything that to people's questions. Whatever people ask him, people say to him, he always answers, "Oh, really?" 2 words. Okay, that's the end of her story. It's very good. Câu chuyện hay lắm. What do you think? Why does he say, oh really? Tại sao ông nó nói chỉ là vậy hả? Có nghĩa là sao? What's this? What is this? Ruler's comments, I'm not sure what level he's at, but all he does is to say, oh really? Cô Nhập Lạc có nói là cái vị để ý đó, có nói là con không biết á, cô không biết á, là cái trình độ của thiền sư nào là trình độ nào. Ông chỉ trả lời là, vậy hả? Vậy hả? All he does is all the answers, all the questions he answers, oh really? Oh really? Okay? Why? Tại sao như vậy? Yes. I'm not sure what the effect of doing that is to make the person who made the accusation consider what you said. That's the effect of why he did it. Can you possibly say after people accuse you all these things, you say, oh really? Oh really? I'm going to kill you. Oh really? I'm going to sue you. Oh really? I'm going to make your life miserable. Oh really? That's what he does. Okay? Why? Tại sao như vậy? Người ta hâm mình.
người ta trù mình, người ta rủa mình. Ông chị nói vậy hả? Vậy hả? Thầy biết làm thầy như vậy, thầy làm như vậy thầy tức đức không? Vậy hả? Mà thầy có biết thầy như vậy tôi có thể kiện thầy lên tòa thượng phẩm không? Vậy hả? Thầy có biết như vậy, thầy biết như vậy là tôi có quyền lấy cái súng bắn thầy không? Vậy hả? Tại sao người ta trả lời như why does he answer like that? He's not identified with where they're coming on. He's not really impactful. He's not moving with it. It's offensive, isn't it? Nó hơi sốc một tí mà không? Vậy hả? Vậy hả? I don't think he's worried about that. Không sợ sốc người ta, không sợ sốc tâm người ta. Why? Anyone has any theory? Có ai có ý kiến gì không? Tại sao ông trả lời như vậy? Yes, Randy. Không màng cái ngoại cảnh. Right here. Not defiled by the six dust. Cái người này nó không bị lục trần nó ô uế. Người ta hâm mình cũng vậy. Người ta thương mình cũng vậy. Người ta ghét mình cũng vậy. Người ta vu oan cho mình cũng vậy. Người ta cho mình cái chùa cũng vậy. Người ta đòi cái chùa cũng vậy. Người ta cho chiếc xe cũng vậy. Okay. Ta hâm cũng vậy. Dễ sợ không? Cái này là cảnh giới mà không bị lục trần nó ô uế. Câu chuyện nó rất là hay. This is a beautiful story. I cannot find a better example of the state of someone who's not defiled by the six dust. Cái chuyện nó hay dễ sợ, tại vì đây là cái cảnh giới của cái người mà không bị lục trần ô uế. Bất cứ chuyện gì xảy ra, vậy hả? Yeah. I say, I want to repent. Really? Can I have my son back? Really? Dễ sợ không? Chân công phu thật sự. Dễ sợ không? Okay? Is that clear? Nghe hiểu không? Okay, so we talked about, mình mới nói về bàn xong về không bị lục trần ô uế. Có nghĩa rằng cái không bị lục trần nó ô uế nó có nhiều cái trình độ. There are a lot of levels when you talk about six, not defined by six dust. But this suffices to say that his mind is unmoving. Nói cách khác, không bị lục trần ô uế là cái tâm nó không có động. Bất cứ cái chuyện gì xảy ra nó có thể tốt đến chừng nào nữa, tâm mình không động. No matter what happens, no matter how great things are, he's not moved. No matter how bad things are, mặc dù nó ác đến chừng nào, nó tệ như nào cũng không có động. They don't move. Okay? Tâm nhất định không có động. Okay? Is it clear? Nghe rõ ràng không? It's not about talking, không phải nói đâu. Nó thực sự, I mean, how do you know? You don't know until you get there. Quý vị không thể nào biết cho đến khi quý vị mà tới cái cảnh giới đó. Bị người ta tới, ta nói là thầy là làm con gái, là làm chuẩn bậy với con gái tôi. Vậy hả? You can talk all you want. But until when you face the situation, someone comes to you and accuses you of having knocking up someone's daughter, and all you have to say is really? Really? I want to sue you. Really? I'm going to make you pay. Really? Okay. You're going to be very sorry. Really? Okay. Không bị lục trần ô uế là như vậy. You don't move, no matter what.
No matter how good the good the situations or how bad the situations, you still don't move. Mặc dầu cái hoàn cảnh nó tốt chừng nào nữa cũng không có sung sướng, mà nó xấu chừng nào mình cũng không có buồn. No matter how great the situation, the conditions are, you don't get excited. No matter how bad the situation is, you don't get excited. Okay? Is it clear? Because if your mind moves, that's when you are defiled by the external environment. Nếu cái tâm mình nó động thì mình bị cái ngoại cảnh nó chi phối mình. Is that clear? Wouldn't that be nice, huh, Vicky? You're an evil person. I'm gonna make you suffer. Oh, really? Oh, really? Oh, really? I'm gonna kill you. Are you offending me? Oh, really? I'm gonna kill you. I swear I'm gonna kill you. Oh, really? I'm about to kill you. Oh, really? You don't move. You don't move. Dễ sợ không? Dễ sợ không? Người ta cần hung tợn chừng nào mình không sợ, mình không có động. And that is liberation. Cái người này đắc giải thoát rồi. He obtained liberation already. He's liberated from what? Đắc giải thoát cái gì? Cái phiền não. Liberated from affliction. It's no longer afflicted. Không bị phiền não. It's no longer defiled. Không bị ô nhiễm nữa. Is it clear? Okay? Questions or comments? Any other story? Có ai có câu chuyện nào khác nữa không? Yes, John. It's nonsense, right? How can a person be like that? I'm not falling for that. That would be bragging, wouldn't it? Ông thử tôi, ông nói là cái ông quỷ này, mấy đồ quỷ đó, ông thử, ông nói tôi là thầy ơi thầy, có chuyện thầy vô duyên lãng xẹt. Không biết tôi trả lời sao không? Thầy nói gì ha? What was my answer to his comment? Oh, really? What did I answer him? I forgot already. I don't trust people who are trying to trap me. Tôi trả lời cho tầm bậy tầm bạ, cái ông nói đáng lẽ thì phải trả lời là vậy hả? Thế nó không có đâu. không bắt chẹt thầy được. Thầy không bắt chẹt thầy làm bộ được. You cannot catch me trying to pretend. Yes. Okay. What about not looking at people's flaws? Không nhìn tới lỗi người khác. Nghĩa là sao? Isn't it? Yes. Cái này là cái tập khí của cái người thế gian đó, là chuyên môn nhìn cái lỗi lầm người khác. This is the way of the people of the world. We love to look at people's flaws. And doesn't stop there. And tell others about it. Không phải mình chỉ thích nhìn cái lỗi lầm người khác, mà mình thích nói cho người khác biết là mình thấy được cái lỗi người ta. Why do we want to tell other people about Tex's flaws? Because we want people to know that we can tell. We know. Mình thấy được. Muốn khoe. You want to brag about it. Okay? And what's another reason? Lý do thứ nhì là sao? You can blame our misery on others. Cái lý do thứ nhì mà mình thích nhìn cái lỗi người khác và nói cái lỗi người khác là tại vì chúng ta muốn
đổ lỗi người ta về cái phiền não của chúng ta. Chúng ta phiền não vì người ta. We blame others. We blame our afflictions, our misery on others. Mình đổ lỗi cho người ta. Mình đổ lỗi cái khổ sở của chúng ta cho người khác. Anyone like to tell a story? Các ai muốn kể về cái chuyện này không? I have a lot of stories to tell you for the last several months. Tôi có nhiều chuyện để kể cái gì về cái nhiều ví dụ để kể cái gì 6-7 tháng vừa rồi, 3-4 tháng vừa rồi, từ tháng 9 bây giờ, since September till today, that's 4 months. Yes. What it is that this is a habit energy that we are conditioned to have lifetime after lifetime. Cái này là một cái tập khí mà chúng ta có đời kiếp kiếp. Questions or comments? And let me tell you, if you find yourself blaming someone else, tôi nhắc cái vị nghe, nhớ cái vị phải tự xét lấy. Nếu thấy cái hành động chúng ta đó là đang trách người khác, đang đổ lỗi người khác. If you find yourself blaming someone else, like my ex is unreasonable, chẳng như chồng cũ tôi đó, nó vô lý dễ sợ lắm. You know what? You're wrong. Mình sai. You're wrong. You're walking down the wrong path. Mình đi vào con đường trật rồi. You're walking down the path of misery. Mình đi vào con đường khổ sở, con đường khổ não. And I will tell you this, you cannot win. Quý vị không thể nào thắng được. You walk down that path, all you experience is misery. Quý vị chỉ thấy toàn cái phiền não không? The misery keeps on compounding. Càng ngày nó càng khổ não thêm. Nó không bớt đâu. It will not decrease. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, Vicky. I'm going through, coincidentally, I'm going through a lawsuit where someone is suing me and to ruin my reputation. And it's really We should get together and share war stories. for hours. But the scariest thing about it is you kind of wonder. How about lunch tomorrow? Are you free for lunch tomorrow? I have, I need to let it out. It's just goes on and on. I wish I could say, oh, really, but I can't take it anymore. It's interesting because it's they're trying to, this person is trying to find monetary gain. Yeah. And we were told by the judge that we have to go to mediation and find, so. Yeah. On my side, we're willing to give up everything. Right. Everything. Right. And that's a lot. Right. And You're not fighting. You're not fighting. we're not fighting. Right. We're just giving. That's very Buddhist. I'm so proud of you. You need to give me some tips because I've been accused of not backing down. I'm not looking at anyone in particular. Maybe it happens to be the closest person to me. No. But it's really interesting because then we went to mediation, and the next day we had to go to court. Uh-huh. And so then we're in front of the judge, and the judge thought both sides were going to mediate. Uh-huh. But then it became apparent that the other side wanted major monetary gain. Right. Major. I mean, unbelievable. Uh-huh. And so now it just continues. Yes. Now I have a second trial. Mm-hmm. And you kind of think to yourself, I guess it's just going to have to play out.
whatever. I thought it's just gonna. There's no. I'm just in a machine in a way at this point. What's so sad about when you hear the story is not only your suffering and your family suffering, but I also hear the other side suffering so much. The other side being so vindictive, being so hurtful. And you know what? You're like that, you cannot feel good about yourself. Cô này cô kể, cô nói là cô đang bị người ta kiện tụng, người ta phỉ báng cô, kiện tụng cô ra tòa là từ lâu rồi. Mà bên cô nói là ông con tòa nói là phải ra mediation. What's mediation? Phải qua giải quyết với nhau. Hả? Thỏa thuận với nhau. Hả? Truyền thông hả? Truyền thông. Whatever it means. And mediation, truyền thông, có nghĩa là thỏa thuận giải quyết với nhau, chứ đừng có kiện nữa, đừng để thỏa thuận với nhau, đồng ý với nhau. And so she went to mediation. She said, whatever it is, I agree to it. And thì muốn gì cũng được. Thì cái bên kia, cái bên mà kiện cô này thì nói là đòi rất nhiều tiền, đòi một vô lý lắm. And thành bây giờ không thể nào thỏa thuận được, thành ra có cái việc tiếp tục kiện tụng nhau. Thành tôi mới nói, tôi chia buồn với cô, tại tôi biết cái khổ sở dễ sợ, tại vì không phải riêng khổ sở của cô nữa, tại vì quý vị có biết không, một cái người, you know, I realize something people don't realize until people who hear the story, they have no clue, right? Because I have similar experience, because once if you're slandered like this, you can't work anymore. No one's going to hire you, right? Tôi đã khổ, tôi hiểu cái khổ tâm này, tại một khi mà ta kiện tụng mang cái tiếng như vậy, làm sao mà có khách nữa bây giờ. Tôi cũng hiểu sơ về cái hoàn cảnh này. Rồi không phải riêng cái gia đình cô, cái việc làm cô nó xong, nó hư hết rồi, mà còn gia đình cô nó khổ sở nữa. Rồi tốn tiền bạc nữa. Now the family has to suffer because you're not happy, and they have to go through expenses. You have to spend money to defend you, your reputation. And you know what? No matter how your neighbors look at you, they say, she's being sued because, you know, it is. They don't say in front of your face, but behind you, they say, you know, this woman here, I don't know what kind of work she does, but there's no smoke without fire. Right? I'm not telling you anything that I don't know about, okay? Nên tôi nói cái chuyện này không phải là riêng mà cô này, gia đình cô khổ sở này nọ không, mà cái chuyện mà cô chưa kể là người ta thù thị với nhau sau lưng cô nói là cái người này nó xấu như vậy, là không biết làm sao, công việc gì, có giỏi bao nhiêu nữa, bỗng nhiên là có bao nhiêu năm trời xây một cái danh tiếng như vậy rồi bây giờ có một chuyện xấu nó xảy ra như vậy, thì con người làm sao người tốt được, đúng không? Làm không có lửa làm sao không có khói được, đúng không? Khổ vậy sao? So I know what you're going through. It's so difficult. People they have no clue. Most people who are not involved in this have no clue what the kind of pain and suffering you're going through. Cái nào người ta khổ tâm dễ sợ lắm. Nếu tôi nói cái chuyện quý vị nghe, không phải riêng cái phía bên này cái người ta bị kiện tụng, bị khổ tâm không, mà tôi thấy cái người mà đang kiện cô đó, cái tâm nó đang thù hằn, nó đang độc địa. Cái người đó không thể nào mà hạnh phúc được. Người đang khổ sở dễ sợ. There's so much misery going around. What for? Để làm cái gì? What for? Just to inflict pain? That's it? That's it? Ok, quý vị nghĩ cho coi. Mình chỉ làm cho khổ sở thôi hả? You want to destroy someone else's life? To me like the whole mình hại cuộc đời người ta để làm cái gì? What for? You feel good about destroying someone's life? Mình hại cuộc đời người ta rồi mình thấy mình sung sướng được không? Mình thắng trận đó. You win now. You win. Your argument. You feel good about it? Mình thắng trận. Mình thấy sung sướng được không? You see the misery, the suffering of your victim. Cái người ta đang khổ sở. Người ta đang cực khổ như vậy. Mình có sung sướng trong cái sự thắng của mình được không? You feel happy about your victory?
I wouldn't. If I know my victory is predicated upon the misery of someone else. Tôi không thể nào sung sướng trong cái sự kiện tụng này, cái sự thắng này, thắng cuộc này, khi tôi biết cái sự thắng của tôi đó, cái sự sung sướng của tôi đó, nó phải dựa trên cái sự đau khổ một người khác. How could you feel good about yourself? You deluded. Cái người này tội nghiệp, vừa khổ sở, vừa độc địa, vừa này nọ, mà cái người này hoàn toàn điên đảo, hoàn toàn bị mê muội. It's a deluded person. Yes. You know, it's the strangest thing because somebody would really feel good about ruining someone. It's just the strangest thing. Well, it's funny you're able to talk in that with that level of detachment. I know it hurts a lot. I know it's not pleasant. Có nói là con nào có thể có một người mà có thể không thể tưởng tượng có người có thể cố ý gia hại một người khác như vậy. Tôi nói cô có thể nói một cách dửng dưng như vậy, thì ra tôi biết trong tâm cô khổ sở dễ sợ lắm. Okay. Any other comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? It's our karmic debts. Mình nợ người ta. They don't listen to reason. Không có lý, không có lý do gì. Người ta phải làm mình khổ sở. They need to make us suffer. That's all. They need to inflict suffering on us. That's all there is to it. And it's a good thing that you're learning to let go and learning to recognize that and say that, you know, it's about repaying my karmic debts. And you're doing the right thing. You don't blame the other person. Okay? You look at yourself. You say, okay, it's my karmic debts. I'm suffering because I need to pay up. Cái này cái thái độ của cái người mà biết điều là nói là đây là cái nghiệp của tôi. Okay? Mình phải trả lại cái nợ người ta, chứ đừng có trách người ta. Okay? And instead develop some compassion for them. There's no way to make her understand, right? That she's so unhappy, and what's the point in pursuing this path of unhappiness, the path of destruction? Mình biết người ta khổ sợ, biết người ta phiền não, mà nó nằm cao mà do người ta hiểu được rằng là đi xuống con đường mà hại người ta để mà hại cuộc đời người ta, vậy thiệt ra không có gì hay ho ở trong đó. Questions or comments? Okay, so you cannot walk the path of enlightenment if you keep on, insist on accusing others. Tôi nhắc lại cái việc, đừng nói chuyện giác ngộ. Mình nói chuyện chúng ta đang đi con đường về giác ngộ, thì những người mà thành tâm muốn giữ con đường đó. So those of us who are intent on walking this path towards enlightenment, okay, then we need to stop ourselves and need to stop from blaming others. Những cái người đi con đường này thì tôi khuyên quý vị không nên đổ tội người khác. This is what is meant by looking at other people's flaws. Cái ý nghĩa của cái không thấy lỗi người khác là ở đó. Thấy lỗi thì để mà đổ lỗi người ta. Ý nghĩa là thấy lỗi nghĩa là đổ lỗi ở đây. So the meaning of looking at people's flaws means that you're blaming others. That's what it boils down to. Người thế gian nó như vậy thôi. Là chuyên môn thích nhìn lỗi người khác để đổ lỗi người khác. We like to look at people's flaws so that we can blame them. Okay?
Any questions? Anh thắc mắc gì không? All right. That's outer enlightenment. So, quý vị thấy không? Cái ngoại giác là như vậy đó. Outer enlightenment refers to outside yourself. Ngoại giác là mình cái ngoại cảnh. Thì cái sự hiểu biết của mình về ngoại cảnh. So, outer enlightenment relates to how we relate to the external environment. Okay? Now, by this definition of outer enlightenment, giờ mình nói về cái ngoại giác, theo cái định nghĩa của ngoại giác này. Okay? You notice that these are the major impulses that most of us have. Về cái ngoại giác này, nó nêu ra những cái tập khí của chúng ta. Number one, we take everyone to be real. Mình thấy tất cả mọi sự nó là thật. Okay? People say I love you, you grasp it. Chụp. Người ta nói ta thương mình chụp nó. Người ta nói ta ghét mình, they say people hate us, you grasp it, chụp nó. Tại sao vậy? Tôi cái gì đâu mà ghét. Okay? So you take everything through your sensors to be real. Tất cả những cái giác quan chúng ta mà thu nhập được, chúng ta coi nó là sự thật. We don't see that all those arise from conditions. Mà không hiểu rằng tất cả cái gì chúng ta thâu thập được nó do nhân duyên mà nó tạo ra. Thôi, thành nó không phải là thật. Therefore they're not real. Họ không thể nào nó thật được. Okay? Number one. Number two, we have the habit of blaming others for our afflictions. Cái tập khí thứ nhì là chúng ta chuyên môn đổ lỗi cho người khác. Tại vì lỗi nó, tại vì nó này, nó nọ. It's because it's his fault, because he promised me, because he went back on his word, because he cheated me, because. Bao giờ cũng lỗi người ta hết. Okay? Cái tập khí nó như vậy. Okay? And number three, you know what? You don't have outer enlightenment because your mind moves. Cái thứ ba là quý vị không có được cái ngoại giác là tại vì cái tâm quý vị động, nó dễ động quá. You have no samadhi power. Quý vị không có đủ cái định lực. Và bất cứ cái chuyện gì xảy ra, tốt là xấu, tâm quý vị nhảy tưng. So no matter what happens, whether it's good or bad, your mind moves constantly. Okay? Is that clear? Okay. Next, inner enlightenment. Như nói bàn về cái nội giác. The inner enlightenment are a couple of things. You recognize that the mind is empty. Nội giác có nghĩa là mình nhận thức rằng, mình biết rằng, ý thức được rằng là cái tâm của mình nó không và nó tịch. Recognize the mind is empty and still. Mình biết rằng tâm của mình là nó không và nó tịch. You recognize your mind is empty and still. Okay? And you're not confused by the deviant or the deluded. Và quý vị không bị những cái người tà và mê muội nó làm quý vị lung lạc. Okay? Let's go through them. What does it mean to recognize that your mind is empty and still? Giảng nghĩa bàn thêm một tí về cái ý nghĩa của làm sao nhận rằng tâm không và tịch. What does it mean the mind is still empty?
Tâm không và tịch nghĩa là gì? Yes? Tâm không tịch nghĩa là sao? The mind is empty and still means that this mind here is devoid of thoughts. Nhận rằng cái tâm chúng ta đó nó không có tư tưởng. And still, that's still. Empty meaning that it's devoid of thoughts. Okay? And still, tịch, chỉ chinh, chỉ hay là chinh, chỉ, tịch, tịnh. So what's still? It's unmoving. Cái tâm nó không và nó không có động. Okay? What does it mean that the mind is empty and still? That means that, what does it mean to us? Tâm, mình không biết tâm là không với tịch nghĩa là sao, nhưng đối với chúng ta nghĩa là sao? Rồi sao mà tới đó? How do you get there? Anyone, oh by the way, anyone's mind is empty and still yet? Để tôi hỏi trước, tâm ai đã không và tịch chưa? Raise your hands please. Ai giơ tay cho tôi qua dùm đi. Rưu trình, 怎么样？你的心供给了吗？What it means to you. Vì chúng ta đó, cái tâm mà không tịch đó, đối với chúng ta là cái tâm mà không ham suy nghĩ. The mind that is empty and still is the mind that does not like to think. You cannot get there if you like to think. Nếu cái vị mà thích suy nghĩ đó, thì tâm không thể nào không và tịch được. Is that clear? Quý vị đồng ý không? Why is everyone has like, you know, having this sheepish look? Ai cũng vẻ nó hơi bẽn lẽn vậy. Huh? We think all day long. Mình suy nghĩ suốt ngày. Am I right? Yeah. We think all day long. That's why our mind is not empty and still. Cái tâm không thể nào không tịch nếu mình chuyên môn mình thích suy nghĩ. You love to think. I see Kim Deal said, let me see. Ooh, I like this. I think it's gonna look good on my transcript. Thinking, you processing, you mental processing. That's why the mind is not empty and still. Cái tâm chúng ta nó thích tính toán. It's a calculating mind. Cái tâm nó thích tính toán dễ sợ lắm. Okay? That's why it's not empty. That's why it's not still. Bởi vì nó không thể nào không và tịch được. You always calculating profit and benefit and loss. Ví dụ chỉ muốn tính toán cái lợi với hại. I don't see some people here in the morning who's not here. You know, some people are engaged in calculating benefit and losses. Những người chuyên môn mở mắt ra một cái là tính toán lợi với hại, thiệt với hại không. If you fail, they say, see, you have no wisdom. You always choose the wrong stuff. Thấy người ta thất bại, nó rõ ràng cái ông này thiếu trí huệ, chuyên môn chọn đường trật.
right? And you get some benefits, and you see how great I am. Rồi lời một cái nghĩ thấy tôi giỏi dễ sợ không? Thấy tôi thông minh dễ sợ không? Thấy tôi đúng dễ sợ không? Okay? Always processing, always scheming, lúc nào cũng tính toán, cũng so sánh, cũng tìm cái lợi. All right. You're not confused by the deviant and deluded. Không bị cái tà với cái mê nó làm nó lung lạc. Nghĩa là sao? There's two things here. Có hai cái khía cạnh ở đây. Number one, you're not confused by the deviant. Thứ nhất, quý vị không bị cái tà nó làm quý vị lung lạc, bị hiểu lầm. Là tại sao? Meaning that you're not confused about cause and effect. Có nghĩa là quý vị không hiểu lầm về cái nhân và quả. Okay? Meaning that you truly believe that whatever you do carries a consequence. Có nghĩa là quý vị thực sự tin rằng tất cả cái nghiệp chúng ta tạo đó, nó có một cái hậu quả. Doesn't matter if people know about that or not. Không cần biết người ta tin, người ta biết, người ta hiểu, không quan trọng. Nếu tạo cái nghiệp thì phải có cái quả. If you create karmas, you have to undergo retribution. Tạo nghiệp thì phải trả cái nghiệp. Okay? Just because you don't see any consequences yet doesn't mean that there's no consequences. Nếu không thấy cái hậu quả, đừng có ai nghĩ rằng là không có hậu quả. You believe simply that if you plan a good cause, you get good results. If you plan a bad cause, you do create bad karmas, create offenses. You will have to suffer. Chẳng hạn như rất giản dị, quý vị tin rằng là nếu như mà làm chuyện tốt sẽ gặp được chuyện tốt, nếu làm chuyện ác sẽ gặp được chuyện ác. Không cách nào mà chạy cái được hết. If you, there's no way for you to escape it. Okay? Is it clear? Vì nghe rõ ràng không? That's a deviancy. Deviancies are those deviant people, are those people who believe there is no consequence. Những cái người tà, những người nghĩ rằng họ không tin vào cái nhân quả, họ nghĩ rằng cái không có hậu quả, họ có quyền họ làm gì làm tùy cái sở thích của họ. Hậu quả nó không quan trọng, không có gì xấu đâu. So he says the deviant people are the people who believe that there's no consequences for their actions. There's no retribution for bad karmas. Yes. You know, there's a lot of people. More than that. Nói là rất nhiều người như vậy. Why is that? Why is there such people? Tại sao có nhiều người như vậy? One kind of people is what? Có những loại người như vậy. Những người nào vậy? Tham. The first kind of people are greedy people. Đúng không? There's some people so greedy. Okay? Có những người tham quá đi. Thành ra họ chỉ thấy cái lợi thôi. Họ không thấy được cái kết quả của cái sự sai lầm của họ. These greedy people, they only see benefits. They zoom in on the benefit. They refuse to look at anything else. Họ chỉ thấy toàn cái lợi, họ không chịu nhìn là cái hại. Okay? You agree? Có đồng ý không? They're so greedy. They cannot look at anything else. They overlook everything else. Họ chỉ tham cầu cái lợi mà họ không nghĩ đến cái hại của nó. Okay? For example,
And I don't mean to criticize people. Dạng tôi nghe những cái chuyện thời buổi này. And they say, for example, the developing countries, những cái người trong những cái quốc gia, những cái nước bên Á Châu đó, hiện bây giờ đó, họ làm lụng rất là cực khổ. Họ sẵn sàng làm việc, làm cày bừa để mà tìm cái lợi. So I hear that the Asian nations, people in the Asian nations are prepared to work very hard, work their butts off for the sake of profit. They are willing to put in the overtime. They work 6 days a week, 10 hours a day, for years on end, so that they're willing to put in the extra hours so that they get a little bit more benefit. Và họ sẵn sàng cực khổ, họ sẵn sàng bỏ rất nhiều công tâm huyết để mà thêm một tí xíu lợi thôi, họ sẵn sàng làm như vậy. Okay? They don't realize the kind of damages they're doing to their body. Họ không nhìn thấy cái tai hại cho cái thân thể của họ. If you abuse your body, you have to pay for it. Nếu mình xài xể cái thân này đó, thì cái thân này phải trả. Thân này sẽ bệnh hoạn. The body will become sick. Okay? The environment is going to become polluted. Cái chỗ mình ở, môi trường mình ở, nó sẽ bị ô uế. They refuse to look at all these consequences. Họ không chịu nhìn những cái hậu quả này. Họ chỉ nhìn thấy cái lời, cái đồng tiền thôi. They only look at the profits. That's it. Okay? And to me, it is not wise. Đối với tôi nó thiếu cái, nó không được hay. Okay? What's another kind of people? Một cái loại người khác là sao? Yes? Angry people, người giận. Angry people demand satisfaction. Cái người mà giận đó đòi được thỏa mãn. They intend upon inflicting pain on you. Họ giận, họ nhất định làm cho chúng ta khổ sở. Chỉ khi nào họ thấy chúng ta khổ sở, họ mới được vừa lòng thôi. They will not be satisfied until they see us suffer, until they see us miserable. Okay? Càng khổ chừng nào, họ càng thỏa mãn chừng đấy. Okay? They don't realize that in harboring hatred and poison their heart, họ không thấy rằng là khi cái tâm họ mà nó độc hiểm như vậy đó, they're poisoning themselves. Họ đang tự hại họ. You know that? When your mind is full of hatred. Tôi kể cái vị nghe cái chuyện này. Tôi quen một cái người kia giận dễ sợ lắm. This happened recently. I know of a particular person who's very angry. And after I spoke Dharma to her, sau khi tôi nói Pháp cô nghe, tôi nói là tôi khuyên cô bỏ cái giận này đi. Tôi biết cô có lý, cô rất có lý. Cô giận người ta sai lầm, cô giận đúng. I said, you are right. When your anger is justified, okay? And you are right to be angry because you are they are not fair to you. Người ta đối với cô, người ta không có công bằng đối với cô. Cô không có tội, người ta cứ chuyên môn đổ tội với cô. You're innocent. I know you're innocent. But you know what? Your anger is not good for you. Những điều tôi nói cô nghe, cái giận người ta không có lợi cho cô hết. Don't listen. Không nghe lời. Nhất định nghe lời. No matter what I said, I hate this person. I hate it. Nhất định giận. Okay?
Nói gì nói, khuyên gì nói. I spoke. I thought I was so eloquent. I explained the Dharma. I explained cause and effect. I explained all these things I don't have time to go into for you. And I thought I said, wow, I'm getting good at this. And no matter how great I was, I thought I was, wouldn't listen. Nói gì nói, thầy nói đủ thứ pháp hết, nhất định không nghe lời. Okay. And this it went on for months, nhiều tháng như vậy. Nói gì nói, nhất định không chịu nhận. Mỗi lần mà nêu cái chuyện, cái người đó là nổi giận ngay lập tức, nổi giận đùng, nói tai nó bùng này, mắt nó trợn lên, không muốn nghe ai. And one day, she was able to let go of the anger. Một ngày kia, cái duyên nó hên, tôi khuyên được, nghe lời. Té ra cái giận nó không có lợi. She realized that being angry is not a good thing for her. Đó bộ nhiên ngày đó bộ nhiên không biết sao nữa, chắc là chó ngáp phải ruồi sao, nói tầm bậy tầm bạ sao cổ tin rằng là giận nó không có lợi gì hết. And then the following day, ngày hôm sau nói với tôi, nói là thầy biết không, khi mà con xả được cái giận này, người con nó khỏe rồi. She told me the following day. She said that, you know, Master, after I was able to let go of my anger the following day, she felt physically better. The hatred generates poison in your heart that kills you. Cái cơn giận đó, cái cơn hận thù đó, nó tạo một cái độc tố trong người mình đó. Nó đang giết mình đang tự đầu độc mình. Mà không biết. You're poisoning yourself, folks. Mỗi lần mình giận đó, là mình đang tự đầu độc này. Okay? So, you can talk about cause and effect all you want. Đối với những cái người đó, mình có thể nói nhân nó quả, nó cũng vô ích rồi. Nhưng mình không nghe. We wouldn't listen. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And the confused, the confused people, the deluded people will not confuse you. Với cái người hỏi thứ nhất là tà, thứ nhì là người bị mê muội, không làm chúng ta lung lạc. The confused people cannot, the deluded people cannot confuse you. What does it mean? You're not confused by deluded people. Không bị cái người mê muội làm lung lạc. Nghĩa là sao? What do deluded people do? Mấy cái người mê muội ta làm cái gì? Deluded people many of these deluded people, the actions and the words do not match. Những cái người mà bị mê muội đó, cái lời nói và hành động của họ đó, nó không có tương ưng với nhau. They say something, but they do the exact opposite. Họ nói một đằng, họ làm một ngả. They do exactly the opposite of what they say, what they're claiming. Họ rêu ra, họ này nọ, thiệt ra cái hành động họ nó hoàn toàn nó đi ngược lại cái lời mà họ rêu ra. That's delusion. Cái đó là cái mê muội đó. Okay? We're not confused by that. Mình không bị lung lạc. Nghĩa là sao? It means that you look at people's actions, not their words. Có nghĩa là mình nhìn cái hành động người ta, không nghe cái lời nói người ta.
Is it clear? Words are cheap. Nói gì cũng dễ lắm, ai nói cũng được hết. Cái làm mới thiệt sự, cái làm mới là thật. The words are meaningless. It's what you do. Is the bottom line. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So, for the people who want to walk the path to inner enlightenment, những cái người mà muốn đi trên con đường về cái nội giác đó, I summarize it for you. Tôi xin tóm tắt lại cho quý vị nghe. You minimize your thinking. Quý vị bớt suy nghĩ, bớt tính toán đi. Please minimize your put a restraint on your calculating mind. Okay? And you look at your own actions. Thứ nhì, quý vị nhìn tới cái hành động của chúng ta, nó có đúng luật nhân quả là không? You look at your own action. You say, is it consistent with the law of cause and effect? If you believe you're a good person, you would not do evil things. You will not harm others. Nếu quý vị mà thiệt sự nghĩ là mình là người tốt, thì mình không hại người khác. Không bao giờ hại người khác. Alright? Tại vì mình hại người khác, thì chuyện xấu nó sẽ xảy ra cho mình. If you intend on harming others, you harm yourself first. Okay? And that's just for yourself personally. Cái đó là nói về cái tâm. Nói là cái tâm mình, cái tâm mình là mình tự xét lấy. Mình tự xét lấy. Mình sợ cái luật nhân quả. Mình biết sợ luật nhân quả. Mình nói là mình phải chọn làm tốt. Không chọn, nhất định không chịu làm ác. So you look at yourself. You say, you examine yourself. You say that if I truly believe in cause and effect, then I commit to doing good only. I will not harm others. Okay? And, chuyện khác nữa. And you are not confused by people's words. You watch people's actions. Chuyện thứ nhì là quý vị không tin lời nói người ta, chỉ nhìn hành động người ta thôi. Bác Thờ Hương giảng dịch hay quá ha. I didn't realize Chin Xiang is such a good translator. She yeah, it's excellent. Thank you so much. Cảm ơn bác Tân Hương nhiều. Yeah. I appreciate it. Yeah. She enjoyed translating. Yeah. Ta 怎么样呢？入境，他的翻译怎么样？可以吗？还好哈。还好 OK 好 谢谢 We do the best we can. Mình cố gắng hết sức thôi. Whatever we have, we share with you. Cái gì có, cái gì thì chia sẻ quý vị thôi. Chứ không có gì. We try our best. Cố gắng hết sức thôi. Alright, any questions or comments? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? Alright, we on slide 65, ở tấm 65. Can we move on? Mình tiếp tục được không? Okay. Slide 66, that's the second slide today. Đây là tấm thứ nhì ngày hôm nay. We have 800 slides to go. Mình có 800 tấm tất cả. And you know, I encourage you to go home and look at these slides beforehand and prepare your stories, because today I heard such a beautiful story. Nên tôi khuyến khích quý vị là soạn về nhà coi mấy cái tấm này trước,
vì soạn câu chuyện. Ngày nay nghe câu chuyện thích thú quá. I love the story I was given today. It's such a beautiful story. Kể hay quá. Such so appropriate. Hả? It is so appropriate. Câu chuyện hay quá. Cái quá nó thú vị quá. It is so beautiful as a story. And the funny thing is when you tell these stories, because that enables me to help you understand the story behind the story. Quý vị đem chuyện như vậy là vì có thời giờ mà đọc những cái kinh, xong rồi khi vị tới đây kể lại thì thầy mới kể quý vị biết cái câu chuyện sau của câu chuyện đó. Okay? All right. Không nhường ha. Really. Somebody still feels I don't back down. Oh, really? Okay. 66, tấm 66. So now we're talking about, the prior slide, we're talking about the sixth realization where the Buddha is the host. Hồi nãy vừa rồi mình nói về Đức Phật là cái vị pháp chủ. Okay? To tell you the story, to tell you the conclusion about the prior slides, nói cái kết thúc, cái vắn tắt cái câu hỏi, cái tấm vừa rồi. I really sincerely hope that you'll be able to obtain rebirth to the Western Bliss Pure Land, to hear it from the Buddha, because if you hear him speak Dharma, it's going to be so wonderful. Thành ra tôi xin kết thúc bằng nói cái vị pháp chủ đó, cái tinh thần của pháp chủ đó. Và tôi mong rằng tôi mong rằng quý vị sẽ đắc được vãng sanh để về để nghe được Phật giảng pháp quý vị. Nghe Phật giảng pháp sướng lắm. It's so wonderful if he speaks Dharma for you. Okay? And to me, I can't wait. I hope I obtain rebirth myself. Tôi cũng mong là được vãng sanh nữa. Tôi cũng mong được nghe Phật giảng. Because I love to be able to hear the Buddha speak Dharma. Personally, I thirsted to be able to hear my teacher speak Dharma. Tâm tôi ao ước được nghe thầy tôi giảng pháp. And but I don't have enough blessing, nhưng tôi không đủ phước. Thành ra ông thầy tôi khi mà tôi bắt đầu cái tâm tôi bắt đầu muốn học pháp thì ông thầy tôi cũng bỏ tôi đi rồi. It's just my misfortune is that when I wanted truly to learn about the Dharma, my master left this world already. So I will admit to you, I have this thirst of listening to a live Dharma that I can learn from and ask questions. Nên tôi ao ước dễ sợ, cá nhân tôi ao ước dễ sợ, mong được gặp một cái vị thầy để tôi nghe pháp, tôi nghe giảng pháp, và tôi học hỏi, mà có thể hỏi được. Okay? And that's why in our Dharma lectures, I structure in a way that I love to do it when I see the Buddha. Thành tôi đang trồng cái nhân. Để khi mà tôi gặp Phật, tôi cũng có quyền hỏi rất nhiều câu hỏi như vậy. That's why the Dharma lectures I have is that I leave it open and allow you to ask a lot of questions, so that when I get to see the Buddha myself, I can do the same thing. Okay? Trust me, if you get to be able to listen to the sermon by the Buddha or a teacher, then tôi hy vọng cái vị sẽ gặp được một cái vị thầy mà xứng đáng như Phật. Ngài giảng tuyệt vời. I will tell you, the listening to his Dharma, his sermons will be incredible. Okay, so that alone tells me that I can't wait to obtain rebirth to the Pure Land. Còn cá nhân tôi đó, tôi là mê pháp dễ sợ. Tôi chỉ đợi chừng nữa thôi. Đợi có cơ hội để về Tây Phương Cực Lạc nghe Phật giảng pháp. Every day. 24/7. Ở về bên kia là nghe được giảng pháp 7 ngày trên 7, 24 giờ trên 24 giờ. It's nothing like it. Trust me. Sướng dễ sợ. It's no suffering. Không có khổ đâu. Alright. Tôi chúc quý vị như vậy.
I hope that you be able to experience that kind of bliss, constant bliss, bởi vì thấy được cái sướng đó. Okay. All right, number 66, tấm 66. Now we talk about the assembly location, nói về cái chỗ mà đại chúng tập hợp. It happens in this sutra, happen to be the Jeta Grove, ở cái vườn Vệ Đà, phải không? Phải Vệ Đà không? Ok, hình như là Vệ Đà, chỉ tổ Đà, chỉ về, đúng rồi, chắc là về. Okay. So this is the Jeta Grove. These are some of the names that are real famous. You can keep on hearing about these in the various lectures. Quý vị nghe mấy cái danh từ này, những cái danh từ tên này đó, những danh tiếng này, tại vì nổi tiếng lắm. Những cái thường Đức Phật ngài giảng những cái vài chỗ nổi tiếng như vậy thôi. The most of the sutras that you know, that you be listening to, learning about, will be basically spoken very often at the Jeta Grove, and this belongs to the King Prasenajit's son. Cái này là cái vườn Vệ Đà này đó, là thuộc về thái tử, con của vua Prasenajit. So this Prince Jeta here, and that's Jeta is the name of the prince, and it means a war victor. Là cái Vệ Đà này là tiếng Phạn, có nghĩa là chiến thắng. So it's cái chiến tranh, mà thắng cái chiến tranh. So this is because the King Prasenajit, he's a very good ruler. Cái vị vua này, một vị minh quân. He brought his army to quell some rebellion in the foreign frontiers, in the far reaches of his empire, and he successfully quelled the rebellion. And upon his victory, he heard that his wife gave birth to this prince. That's why he named his son as a war victor. Cái vị vua này một vua rất là tốt. Ngài dẫn quân đi, đích thân hướng dẫn quân lính đi chinh phục, đi dẹp một cái nổi loạn trong cái vùng biên cương đó, bị nổi loạn. Ngài đích thân dẫn lính đi để dẹp cái nổi loạn đó, và ngài thắng được. Ngài thắng được cái trận đó. Thành ra lúc mà thắng như vậy thì được nghe người ta báo rằng là vợ đã sinh ra thái tử. Thành vua rất là mừng, mới đặt cái tên đó, dựa cái duyên đó mà đặt tên con là chiến thắng. And this Jeta Grove here is also the name of that is also the Jeta Grove and benefactor of the orphans solitary, which is the nickname of an elder named Sudatta. Thì cũng là vườn cấp cô độc, là cũng là cái tên, cái cấp cô độc này là cái tên của một cái vị trưởng lão tên là Tu Đạt Đa, là một cái vị trưởng lão rất giàu trong cái triều của nhà vua, một cái đại thần của nhà vua. He's one of the king's great ministers, and he, along with the prince, they both gave the Jeta Grove to make an offering to the Buddha for him to stay
and for his constant followers to stay. Thành cái vườn Vệ Đà này đó, cái vườn này là cái vườn mà cái ông trưởng lão này, cái vị trưởng lão này và cái hoàng tử cùng nhau họp lại để cúng dường cho Đức Phật, để Đức Phật và những cái đệ tử của ngài ở đó mà tu và giảng pháp. And this particular grove here, just a grove here, is 5-6 miles southeast of the city, and the city has about 1 million houses, and it is about 60 miles long. Thì hồi đó cái vườn này, cái vườn cô độc này đó là cách khoảng chừng 5-6 dặm về phía đông nam của thành phố, mà thành phố thủ đô của cái vua Prasenajit là cái thành phố thủ đô đó có 900.000 cái căn nhà, và nó dài 60 dặm. You have to realize that back then this is a humongous capital. Quý vị phải nhớ rằng đời xưa là cái thủ đô nó rất là lớn, có 1 triệu cái nhà là rất là lớn. It's humongous capital, and you have a lot of logistics, có đủ thứ ấy. So không phải là dễ đâu. It's very difficult to have this many people living together. Một cái thành phố nhiều người sống như vậy rất là hiếm có. Okay. Similar to Los Angeles, isn't it? 900,000 houses, probably like 3.5 million people. Very similar, 60 miles, similar to Los Angeles. Ông này ông nói giống như Los Angeles ở đây. I'd say back then is I think the households are a little bit bigger. I say about more like 6 or 7 people, like 7 people per household. Yeah, it's humongous. Think about it. Yeah. Người xưa chắc có nhiều người, mỗi gia đình có nhiều người lắm, 6-7 người là ít nhất. Okay, because there's no TV or you know the joke. Yeah. Cười. Yeah. Okay. All right. Any questions here? Anh thắc mắc gì không? 67. Tấm 67. Along with the 1,250 great bhikshus, tháp tùng đi theo Đức Phật nó có 1.250 vị tỳ kheo. Actually, there can be broken down as có thể chia ra the 5 initial bhikshus. Sau khi mà Phật mà giác ngộ đã chứng đắc rồi thì ngài có 5 cái vị tùy tùng đã được ngài độ. So the first initial 5 bhikshus was crossed over by the Buddha after he became enlightened. And then the Kashyapa brothers, rồi các cái vị anh em Kashyapa, there were 1,000 of them, có 1.000 người. Shariputra brought along 100 disciples. Ngài Xá Lợi Phất đem tới 100 người đệ tử. Mahamoggallana has 100 people. Ngài Maha Mục Kiền Liên đem 100 người. And then you have Yasa, which is the son of an elder. Hoặc là có ngài Yasa là một vị con của vị trưởng lão, có 50 người. Okay, so 250. Okay, therefore this great assembly here symbolizes the perfection of blessings of the hearing organ. There are about 1,200 blessings. Thì đại khái là cái đại chúng này nó tượng trưng cho cái sự thành tựu, sự cái viên mãn của cái phước của cái nhĩ căn, cái lỗ tai. Okay. Có tất cả 1.200 cái phước đức. It can be broken down to 200 blessings, can be broken down into the 4 directions times 3 times period times 100. Nên có thể chia ra bằng cách là 4 phương nhân lên cho tam thế nhân lên cho 100. Okay?
Any questions? Right. 67. Okay. Now we 68. Trang tấm 68. The World Honor One put on his robe. Kinh nói là Phật đắp y. The robe here actually means sash. Y này là từ xưa đó. Đức Phật không có mang áo như chúng tôi đâu. He doesn't wear the tráng sang like we do here, because this is a Chinese tradition. Remember, this is done in India. And it's recounted the story of the Buddha when he was still in India. Từ xưa Đức Phật còn ở bên Ấn Độ. Thành ra cái ngài không có mặc cái áo trường áo dài như chúng tôi ngày hôm nay đâu. Đây là theo truyền thống người Hoa. Bên Ấn Độ, back then in India, the Buddhas only wore 3 sashes. Hồi đó Đức Phật chuyên môn mặc đắp 3 cái y. Okay, 3 pieces of cloth, mang 3 cái mảnh áo. Okay, and this is the Buddhist tradition. Từ xưa bên Ấn Độ như vậy, các ngài chỉ có 3 cái y thôi, không có gì hết. They don't have anything else. So they have, the first is the five piece robe. Cái đầu tiên hết là ngũ y. Okay, and the next one is a 7 piece robe. Cái thứ nhì là thất y, và thứ ba là cửu y. And the third one is the 9 piece robe, or the 108 pieces. Okay. Thì cửu y. So the 3 kinds, because they have different uses. Có mỗi cái y nó có cái công dụng khác nhau. The 5 piece robe is worn for work. Cái ngũ y đó là đắp để trong lúc làm việc. And it's made of 5 strips of 5 long strips. Cái ngũ y là có, khi quý vị nhìn kỹ, là cái ngũ y của các thầy, các cô đó, vẫn còn giữ cái truyền thống đó, là có 5 cái dải sống dài xuống. Okay, those are 5 strips. And each strip contains 2 pieces, one long, one short. Okay. Và mỗi cái dàn sống đó thì nó có một cái dài, một cái ngắn. And then next is called Antarsvasa, whatever. Cái đó có tiếng Phạn. Okay, là An Đà Hội. And the second one, the 7 piece robe, is for doing ceremonies or when speaking, listening to the Dharma. Rồi cái thất y là cái là để cho mặc khi mà mình làm lễ, và khi nghe hoặc là khi giảng pháp. Okay, and finally the 9 piece robe, và cuối cùng cái cửu y là is also called the perfect robe or the great robe. Cái đó là cũng có thể gọi là cái đại y. It consists of up to 108 pieces in 25 strips. Có 25 cái dọc đó, và có thể có đến 108 mảnh luôn. That is what you wear when on very special occasions. Thì thường mặc cái cửu y hoặc là cái đại y này trong những cái lễ lớn, dịp lớn, great assemblies, or when you go to the king's court, hoặc là khi mà đến vào gặp vua, vào triều vua, when you transmit precepts, hoặc là khi mà truyền giới, or when you go around on your arms ball rounds, hoặc là cái vị đi khất thực thì mang cái cửu y này. Okay, and each piece in the robes represents a field. That's why these robes are called field of blessings robes. Mỗi cái mảnh như vậy đó là tượng trưng cho một cái phước điền, thành gọi là cái phước điền.
So that's why when these sanghas wear these robes in order to receive offerings from the lay people, and therefore it's called planting, allowing people to plant the blessings. Bởi vậy người xuất gia đó thì họ thường các người xuất gia đó đắp cái y để khi mà họ nhận cái sự cúng dường của Phật tử thành bởi cái gọi là tạo cái duyên để chúng sanh cúng dường. So what does it mean? Nghĩa là sao? This is something that's overlooked by the sanghas nowadays. Cái pháp này tôi nói ra để nhắc cho tất cả những người xuất gia thấy. Okay? That is, we are supposed to wear the robes or the sash when we receive offerings from others. Nói cách khác là cái người xuất gia đó, theo cái pháp của Phật đó, là phải đắp y mới có thể nhận cái sự cúng dường của đàn của các người tại gia. Think about that. If now left home people no longer wear the precept sash, they should not receive offerings. Nói cách khác, nếu như người xuất gia mà không đắp y thì không nên nhận của cúng dường. Okay? Having said that, nói ra rồi, I need to make a confession, tôi xin lỗi, tôi xin thu lỗi. Yesterday, I received a bow from someone while I wasn't wearing my sash. I wasn't paying attention. Ngày hôm qua tôi làm việc, tôi đang đang chùa nhà. Thành ra lúc mà tôi đứng dậy tôi nhận cái sự cúng dường, người ta lạy tôi, mà tôi quên là tôi không đắp y mà tôi nhận cái lạy đó. So that person have no merit and virtue whatsoever. Tough luck. Cái người mà lại đảnh lễ tôi đó không có phước gì hết, ráng mà chịu. Dễ sợ không? Think about that. Đảnh lễ người xuất gia người ta không đắp y đó, không phước, không bao nhiêu phước hết. Don't receive much blessings. Dễ sợ. And funny that I even forgot whoever bowed to me, so I can't ask him or her to bow me more, bow me again next time. Cái khổ tôi quên người lạy tôi là ai, vì tôi không cách nào mà nhắc người ta lạy tôi lần sau hết. Ráng mà chịu, dễ sợ như vậy. Cái người xuất gia nó có cái pháp người xuất gia nó có nhiều cái nhỏ nhặt mà nó dễ sợ lắm. Làm trật một cái là nó sai một ly rồi đi một vòng luôn. It's amazing the left home people's dharma. There's so many of these little things that is off a little bit, we miss it by a mile. Dễ sợ, quý vị tưởng tượng như coi. Tôi để ý nhiều người thầy như tôi đi Đài Loan á, tôi nói xấu Đài Loan tí nào nó xa, chắc không ai đó, người ta mắng tôi, người ta chửi tôi cũng không nghe được. So a little bit further, Taiwan a little bit further, so I can badmouth them. So if they insult me, I can't hear it. But I went to Taiwan, I saw that majority of left home people don't wear sashes. Tôi qua Đài Loan tôi nhớ ở đó 2 năm. Tôi để ý phần lớn những người xuất gia đó không ai muốn đắp y hết. It's not until I moved to the precept temple, precept training temple. Rồi sau khi cái 6 tháng cuối cùng, tôi ở 5 rưỡi xong là không, tôi ở đó 2 năm thì cái năm cuối cùng đó. So the last year or so, I lived inside a precept, the Vinaya temple. That's when I noticed everyone is wearing the precept sash. Thì những cái người trong chùa mà cái chùa luật đó, ai cũng đắp y hết, người ta biết cái chuyện đó. They knew they were aware of that. Okay? But the other people outside, they don't wear sashes. Những cái chùa khác không ai đắp y hết. So we don't deserve to receive offering. Những cái người không đắp y không nên nhận của cúng dường. Dễ sợ không? Isn't it fascinating? They're not supposed to receive offerings if you don't wear sash.
They say that this is modern era. They're so inconvenient. You're working on this thing, you step on it and it gets dirty, and it's not available here, especially in this country. Những cái xứ này không có những cái y này, rất khó khăn. Rồi nó bất tiện, đi dẫm lên dẫm xuống, nó tuột lên tuột xuống, rồi nó hư rồi nó. Thành bây giờ nó bất tiện quá, người ta không có mang đắp y nữa. Mà nên như vậy đi ngược lại cái pháp của Phật. That goes against the Buddha's Dharma. Isn't it fascinating? Mấy cái chuyện nhỏ như vậy đó, thành ra cái Phật pháp nó bị vấn đề nhiều lắm. Tại vì cái người mà tới cúng dường cho mình đó, ta không được bao nhiêu phước hết. Chết gắt người ta. Người ta tưởng ta tới cúng dường cho mình, thì ra phước họ không có nhiều. Yes. Đó là cái y đó, cái đi của họ đó. Cái theo truyền thống là cái y hợp vấn một cái đó, đó là cái y của họ. Đó là cái y của họ. So she says that the Thai people, they don't wear any sash. I said no, they only wear a sash. The Chinese, they wear a rope and then a sash. Người Trung Hoa đó, người Việt Nam đó, thì mặc cái áo dài, xong áo tràng, xong là cái y. Nếu như có. Còn người Thái Lan họ mặc một cái là cái y họ vấn xung quanh thôi, cái áo vấn đó. So that the things that you see that I learned how that, because I know it was when I was there, I learned the Thai sash as well, because it was very popular. Hồi xưa lúc mà tôi ở Đài Loan á, là tôi cũng vấn y như vậy, tại vì hồi đó Đài Loan á, mấy người mà áo vấn như vậy, Phật tử Đài Loan thích cúng dường hơn. Còn như vậy người ta không thích. So if you wear, it's more fashionable back then for the Taiwanese to make offerings. People wear the Theravadan tradition. So I learned how to do it too. It's very simple. Nó dễ vậy sao? What you do is you take a big piece of thing like this, and you go like this, okay? And you go like this, okay? And then you can tell that this much, and then you wrap around it. You wrap around right here. That's all you do. Nó dễ vậy sao? Tôi cũng học như vậy. Unfortunately, no one ever made offerings to me. Tôi làm là như này, không ai cúng dường tôi hết. So then I realized it's not the sash, it's the person. Sau tôi mới hiểu không phải là cái y mà của con người. Khổ dễ sợ. Có nhiều bà học mà things you have to pay, the price you have to pay to learn. It's not that funny, text, trust me. Yeah, không có gì không có gì vui vẻ đâu. Okay. And usually these ropes, these sashes must be in a color that differentiates us from lay people. Và cái điều thứ nhì nữa là Đức Phật dạy chế rằng á, là cái người xuất gia phải mặc cái áo mà cái màu nó phải khác người tại gia. It has to be different than for lay people. Okay? Yeah. Thì như vậy thôi. And that's why and there it has some consequences, and vì cái áo nó khác thành nó có nhiều cái bất tiện. For example, even in this country, hàng trong cái xứ này đó, when I was a lay person, hồi xưa mà tôi mà còn người tại gia đó, it's not uncommon for me to walk down the street with a person of the opposite gender. Hồi xưa tôi còn tại gia là chuyện rất thông thường, tôi đi một cái cô đó, usually younger and much better looking, nhất là trẻ mà đẹp nữa. Okay, and it's no problem, không bao giờ có vấn đề gì hết. Now I do that, people say I have a girlfriend. Bây giờ mà tôi làm như vậy, người ta sẽ đồn là tôi là có bồ. It is because they can recognize that I'm not a lay person anymore. Thành ra nó khổ lắm. Có những có những Đức Phật chế những cái pháp hay lắm, là bắt buộc chúng tôi không thể nào lộn xộn được. So we have constraints. Okay, là không thể nào. Rồi Yin has a question now. Talking about me being seen with a young lady. Oh yeah, I have a question.
Thành ra nó lợi lắm đó, tại vì có những cái vật mình áo khác, cái tướng mình nó khác, thành ra cái hành động mình phải cần để ý tới cái oai nghi của mình. So the objective, the natural consequences of such differentiation from the looks is that you need to pay attention to your comportment. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You know, what amazes me is that people can sit through 2 hours, except for John, of course, who doesn't come here often. Therefore, he shifts and so on. I can see people sitting for 2 hours, like Gu Yin. I remember Gu Yin coming in like năm đầu thì cô Quảng Ngân như vậy, cô ngồi khoảng chừng nửa tiếng là cô nhúc nhích, cô xoay qua xoay lại. Giờ ngồi 2 tiếng ngồi tỉnh bơ. Now she sits 2 hours. It's nothing. We're going to increase our lectures to 4 hours. Tuần sau mình bắt đầu 4 tiếng đồng hồ. Okay? Next weekend. Okay? Tuần sau mình bắt đầu ngồi 4 tiếng đồng hồ liên tiếp. We're going to do it like we lecture only once every 2 weeks. Mình sẽ bắt đầu by popular request. Tại có người đòi tôi là 2 tuần tới một lần thôi. Có người mà tôi nhìn ở mặt này nói là tại sao thầy bắt tụi con tới mỗi tuần gì mất công con dữ vậy? Thầy bắt 2 tuần có tới một lần là đủ rồi. So someone says, why you make us suffer so much? You make me drive to the temple every single weekend? It's so unreasonable. Can you do it every 2 weeks? So I agree. From now on, we only meet every other week for 4 hours. Có người than phiền đó là thầy bắt con, thầy đầy đọa chúng con quá, cứ mỗi tuần mà bắt vác cái mặt tới. Đã sao thầy 2 tuần gặp lần đủ rồi. Nên tôi đồng ý, tôi nói tôi đồng ý với con, thầy đồng ý. Thì bây giờ cứ 2 tuần mình ngồi mình giảng pháp 4 tiếng đồng hồ. Yes, John. I love your MP3 archive more and more. After 4 hours of easy chair, Ông này ông nói may, ít nhất là may có mấy cái mà có cái website nó có mấy cái file đó. Okay, any questions before we wrap it up? Có ai có thắc mắc gì? You know, I'm as I get older, I'm becoming less gung ho. Tôi càng già, tôi càng hiền từ. I remember when we first started, like 2 years ago, right, Randy? We would sit here for 2.5 hours, 3 hours. That's normal. Hồi lúc cách đây 1 năm á, quý vị biết không? Ngồi nói pháp như vậy, giảng pháp, giảng kinh đó. Giảng 2 tiếng rưỡi một lần. Có lần nào mà ít hơn 2 tiếng rưỡi, 2 giờ rưỡi đến 3 tiếng đồng hồ. Nhớ không Quảng Ngân? You remember many of you? 2.5 hours, 3 hours, that's normal for us. Bây giờ thầy ngồi không nổi. Now I can't sit this long anymore. Thầy ngồi chịu không nổi rồi. Okay. Any questions before we wrap it up? Yes. Okay. She wants to look at 67. Okay. Ngày 255. Okay. Kim Điền is pointing out to me that my math has a problem. Cô Kim Điền cô nói là thầy cộng trật rồi. 1255 chứ không phải 2250. It says 1255, not 250. I said that your math is better than mine. Cô này cộng cũng đúng, thầy cộng trật. I admit it's my mistake. Đó là lỗi của thầy. Yes. That's what I'm doing. I only see my faults. I don't see any faults.
Ok, ông này ông chỉ trích nó tại sao cứ nhìn lỗi người khác hoài vậy. Tôi nói tôi đâu có nhìn lỗi người khác, tôi nhìn lỗi tôi thôi mà. Alright, it's true. Really, I gloss over that fact. Tôi làm lơ cái chuyện đó là tại vì thiệt ra là 1255 nhưng đều thường mấy kinh nào cũng nói 1250 tại vì nó chẳng người ta không muốn đếm năm, tại năm nó lẻ lẻ, người ta không thích nghe. Nó không quan trọng. Thành người ta cứ làm lơ số năm thôi. Thiệt ra tất cả 1255 cô Kim Tiền nói đúng. So truthfully, in all fairness, I'm saying that the 1250 actually 1255, but in all sutra explanations, they always stop at 1250 because they want to skip the last five because it's not the number is not that important. Cái số thì ra nó không quan trọng. Okay, nó giản dị hóa. It simplifies the numbers a little bit. Okay, right. Anything else? Có gì khác nữa không? 69. Okay, so let me save this thing here, and then we can do the transference and go. Chúng ta hồi hướng công đức xong rồi chấm dứt. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Nam-mô Tát Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam-mô Tát Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam-mô Tát Chư Văn Sư Sư